Trời ơi, mày dài dã man mọi người ơi. Chưa được đi cắt tóc. Hello mọi người, lâu lắm rồi thì Hương mới quay trở lại với cả một cái video về phối đồ. Và Sài Gòn thì bắt đầu chuyển sang trời mùa mưa rồi, mưa rất là nhiều luôn. Nhưng mà có một cái điểm sáng là với cái thời tiết này thì mình vẫn có thể chọn những cái style layering này, mình mix match kiểu. Tại vì là thời tiết mát mẻ hơn rồi. Thế nên là với cái video lần này thì cũng như mọi người thấy cái tiêu đề ấy rồi, thì mình sẽ share với cả mọi người một số cái outfit mà mình thường chọn mặc trong mùa mưa. Không đợi lâu nữa thì chúng mình cũng bắt đầu video luôn nha. Hương chọn phong cách sporty cho look đầu tiên. Một chiếc t-shirt màu ghi xám từ brand Cotton On với hình in khá cool và chất liệu mỏng mát. Mình kết hợp cùng chân váy nỉ màu đen, điểm nhấn là hai đường kẻ sọc dạ quang sporty. Tất nhiên là không thể thiếu phụ kiện đi kèm, Hương chọn một chiếc túi họa tiết kẻ bàn cờ siêu hot năm nay, chất liệu ni lông không thấm nước, cực kỳ tiện lợi sử dụng những ngày mưa. Em túi này khá to và có khóa kéo nữa nên là khỏi lo rớt đồ. Vào những ngày mưa giảm nhiệt độ, thời tiết mát trời hơn, Hương sẽ lựa chọn một chiếc áo sweater mặc ngoài như thế này. Áo sweater có in logo brand trên ngực áo cùng một bộ với cả chân váy. Năm nay mình khá thích lựa chọn những sweater nỉ vừa thoải mái, năng động, lại có thể tách rời để phối với cả những items khác nữa. Với những ngày mưa băn khoăn nhất là việc chọn giày rồi, năm nay Hương đã kiếm được đôi ủng đi mưa rất là xinh. Thiết kế như những đôi giày da vậy, tha hồ mix đồ mà không sợ bị ướt bẩn. Set đồ này, Hương nhấn nhá thêm một em tất dài màu trắng. Vì vẫn rất thích sporty style và những cái đồ chất liệu nỉ, nên là set đồ tiếp theo này, Hương chọn một chiếc quần short nỉ màu xanh lá, mix chung với cả một cái t-shirt màu trắng dáng hơi crop top một chút. Với mùa mưa, sandal là sự lựa chọn giày dép hợp lý. Hương mix thêm một em túi tốt siêu to để đựng đồ thoải mái, có thể dự phòng đựng được cả chiếc áo mưa, đem theo khi ra đường luôn. Túi được in dòng chữ xinh xắn và mang âm hưởng của mùa hè. Khi thời tiết chuyển trời mưa lạnh, mình sẽ mix ngay một em áo khoác gió như thế này. Tông sweater tông màu xanh lá với chiếc quần và cái túi. Năm nay màu xanh lá cực hot á mọi người ơi. Thực ra mấy em áo gió này rất là tiện, mình sử dụng quanh năm luôn, nhẹ tênh, dễ mang theo. Kể cả trời không mưa, những buổi tối mát trời hơn thì mình hay khoác áo gió khi ra đường. Thêm một chiếc mũ lưỡi chai kẻ luôn có sẵn trong túi của mình, nhỡ khi gặp những cơn mưa lác đác nữa nha. Một set đồ với hai màu basic trắng đen. Với look thứ ba này thì mình chọn chiếc áo len việt kim cộc tay dáng cardigan có họa tiết quả chám. Áo len mỏng nên là phù hợp với những ngày mát trời. Và vào những ngày mưa, thay vì mặc một chiếc jean dài, mình chọn cách phối với quần short chất liệu polyester. Quần có thiết kế logo nhựa màu xanh neon và mặc vải chữ nhật làm điểm nhấn. Còn có cả dây kéo hai bên tránh rớt đồ ra ngoài. Thêm màu sắc cho set đồ này, mình chọn chiếc áo jean boyfriend shirt cũng từ brand Cotton On. Đúng như là tên gọi của nó thì dáng áo khá là rộng rãi nhưng lại không bị quá to. Chiếc áo mình tận dụng khá nhiều để phối đồ hàng ngày. Có thể mặc khoác ngoài cho những ngày mưa se lạnh. Hoàn thiện set đồ này, mình chọn em túi đen đến từ Taskipo với một cái charm hình đám mây rất là dễ thương. Đi kèm với một đôi giày thể thao màu đen, mùa mưa thì mình sẽ hạn chế đi giày trắng nhất có thể. Và một chiếc mũ tai bèo che nắng, tận dụng đội ngày mưa cũng ok la nha. He he, lại một item màu xanh lá, nhưng set đồ này có phần nữ tính và sexy hơn một tẹo. Với chiếc áo cardigan cổ xẻ rộng và dáng crop top. Set đồ vẫn mang phong cách năng động, thoải mái khi mình phối với jean cặp cao, ống suông, dáng lưng.
vẫn là đôi trăng đan mình yêu thích để đi vào mùa này. Những món phụ kiện cho set đồ: túi kẹp neck xanh pastel nhỏ gọn và những chiếc nhẫn khắc hình dễ thương. Và dạo này mình đang nuôi tóc dài nên có thể để nhiều kiểu cho đa dạng nè. Set đồ thứ 5, mình sử dụng áo hai dây trắng dáng crop top, phối chung với áo t-shirt chất liệu thun gân. Áo tuy đơn giản nhưng vẫn mang một chút mùa hè với hình thêu trên ngực áo. Chiếc áo này mình thích ở một điểm nữa là có thể mặc khoác như cardigan hay cài vào đều rất là okila. Hương phối chung cùng với cả quần jean, ống suông có họa tiết bàn cờ. Mùa mưa nhưng nếu muốn đi giày sáng màu thì Hương đã tìm ngay được một đôi ủng đi mưa màu trắng như đôi boots vậy á, lại có gót nữa luôn. Đợt này chịu khó tìm mới biết là ủng đi mưa thiết kế nhiều loại xịn thật sự mọi người ạ. Và chiếc túi cho set đồ này là một em túi đan bằng vải cực hay ho. Em túi này mà mang đi du lịch mix đồ là đúng bài luôn nha. Set đồ dành cho những cô bạn thích phong cách nữ tính đây rồi. Mình chọn chiếc đầm baby doll dáng dài có họa tiết hoa nhí QQ. Đặc biệt của chiếc đầm này là mấy dây buộc đằng sau khoe khéo lưng làm điểm nhấn. Để set đồ trông vui tươi, đỡ buồn trong những ngày mưa ảm đạm, mình mix thêm một chiếc túi đeo vai màu vàng chanh nổi bật. Và vào mùa mưa, ngoài sandal thì Hương sẽ chọn một đôi dép sỏ ngón đế cao như thế này, vừa dễ đi lại còn vừa dễ mix đồ nữa chứ. Yay, lúc cuối cùng với item mùa thu đông mà mình vẫn có thể tận dụng cực hợp lý. Áo V-Lay len tông hồng có hình theo chú gấu và họa tiết trái tim rất đáng yêu. Hương mặc cùng chân váy jean. Đây là một trong những item smart hack của Hương bởi vì là nó dễ mix đồ cực kỳ. Set đồ này mình mix theo phong cách preppy, hoàn thiện với các phụ kiện ba lô vintage, mũ lưỡi chai cũng có hình em gấu nè. Và he he, Hương mix lại đôi ủng đen để không lo trời mưa nữa nha. Đó là những cái outfit mà mình chọn mặc trong mùa mưa. Cảm ơn mọi người đã xem hết video lần này. Nếu mọi người thích thì hãy cho mình một like và subscribe kênh của mình nhé. À, cả Instagram của mình nữa. Hẹn mọi người ở video tiếp theo. Bye.